Bệnh viện Onchangi tại Singapore. Onchangi tại Singapore là một trong những cái bệnh viện đáng sợ nhất thế giới. Nơi này nổi tiếng với lời đồn về những hồn ma không đầu hay là chuyện các thợ săn ma bị dẫn dắt đi lạc trong vô thức. Thì cái bệnh viện Onchangi gồm 3 tòa nhà là 24, 37 và 1161, được xây dựng vào những năm 1930 như một phần của căn cứ quân sự Anh. Từ năm 1942 đến năm 1945, bệnh viện này rơi vào tay người Nhật và bị biến thành trại tù giam giữ khoảng 50 người tù nhân trong Thế chiến thứ hai. Trong suốt khoảng thời gian đó, Onchangi trở thành nơi tra tấn bất thảm sát không ít người. Không ai thực sự biết về cái sự tra tấn của Onchangi diễn ra như thế nào, chỉ biết rằng suốt nhiều thập kỷ người ta vẫn rỉ tai nhau những câu chuyện tù nhân bị chặt đầu, hãm hiếp, phân xác và chịu nhiều hình thức tra tấn khủng khiếp. Người ta tin rằng phần lớn tù nhân ở đây đều chết thảm và chỉ rất ít người được sống sót. Sau chiến tranh, Onchangi được trao trả lại cho người Anh, trở thành nơi khám chữa bệnh cho binh sĩ trong một vài năm. Các bệnh nhân ở đây cho biết họ cảm thấy bóng đen u ám bao trùm bệnh viện và thường thức giấc và cảm giác rất là sợ hãi. Những chuyện kỳ lạ cứ thế tiếp diễn với một mức độ ngày càng rùng rợn. Mọi người thường nghe thấy những giọng nói rầm rì, nhìn thấy các bóng đen lướt qua góc phòng và hay bị cảm giác bị cặp mắt vô hình nào đó đang theo dõi chính bản thân họ. Một số người còn khẳng định mình bị đẩy bởi những bàn tay vô hình, nhìn thấy một phụ nữ tỏa ra luồng khí hắc ám, hay mơ thấy mình bị người đàn ông mặc quân phục tra tấn. Với lịch sử đen tối đó, bệnh viện Onchangi sớm được Anh bàn giao lại cho Singapore vào năm 1976. Singapore khi ấy là một quốc gia mới thành lập chưa lâu. Bệnh viện cuối cùng bị đóng cửa vào năm 1970 nhưng không bị phá bỏ. Các tòa nhà trong bệnh viện vẫn còn đó và bị bỏ hoang. Đây chính là lúc mọi sự kỳ quái xảy ra, với tần suất dày đặc và mức độ rùng rợn tăng gấp bội. Các cư dân xung quanh khẳng định thường xuyên nghe thấy tiếng la hét vọng lại từ các hội trường bị bỏ trống, hay thậm chí nhìn những hồn ma không đầu đẫm máu lảng vảng trong khuôn viên bệnh viện ma này. Hiện tượng kỳ bí nổi tiếng nhất xảy ra với các thợ săn ma, những người bạo gan thám hiểu cái bệnh viện này vào ban đêm. Đó là những người này thường đi thành nhóm và một thành viên trong nhóm bỗng dưng mất tích. Trong một khoảng thời gian ngắn, thành viên mất tích sau đó trở về và kể lại cái trải nghiệm đáng sợ của mình. Theo lời kể, họ vô thức đi theo một người bạn đến một góc hẻo lánh của bệnh viện. Sau đó họ nhận ra người mà họ đang theo không còn giống như bạn của họ nữa, mà đúng hơn là một người nào đó hoặc cái thứ gì đó đã dẫn dắt họ đi. Nếu như cái đó gọi Việt Nam thì gọi là ma dắt, còn các nước khác thì An không biết đó là gọi là cái gì. Các bóng lạ đó nói với họ: bạn thuộc về nơi này, nó rất nguy hiểm, xin đi cho và đừng bao giờ quay lại. Nói xong, cái bóng bí ẩn vụt mất. Ngày nay, công trình bệnh viện Onchangi vẫn còn nguyên vẹn nhưng đã bị chính quyền cấm tiếp cận. Cảnh sát Singapore thậm chí đã đặt biển báo với nội dung cảnh báo: từ năm 2016, 20 người đã bị cảnh sát bắt giữ hoặc điều tra vì xâm nhập Onchangi.
Tuy nhiên, điều đó vẫn không ngăn được những người ưa cảm giác mạnh tìm cách thâm nhập bệnh viện ma nổi tiếng này, và những lời đồn ma ám, những câu chuyện ma quái vẫn chưa được xác định xác thực vẫn cứ thế lan truyền suốt nhiều thập kỷ, khiến nhiều người không khỏi tò mò trong nỗi run sợ và đầy ám ảnh. An vừa chia sẻ xong bệnh viện On Chanry cho các bạn. Các bạn nếu thấy hay nhớ ấn like và subscribe kênh của An nha. Và bạn nào có ý muốn An làm về những cái địa điểm bí ẩn nữa thì hãy để lại địa điểm đó tại dưới phần bình luận nha. Xin chào.